Tes yeux qui flambent, c'est le mien. Une rue qui se perd sous sa bouche. Voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. Khi cuộc sống là những nụ hồng ươm mầm từ vô vàn sắc màu dịu êm, tông trầm cổ điển tạo nên đẳng cấp châu Âu tinh tế, nét chấm phá thanh tao tô điểm cốt cách Á Đông duyên dáng, khơi gợi những xúc cảm nồng nàn nơi ta gắn kết chung một hành trình, để mỗi khoảnh khắc gặp gỡ là khởi đầu cho những trải nghiệm không thể nào quên. Thả hồn trong vũ điệu tự do của sắc nước hương trời bên hồ núi Cốc, neo mình theo gió, vút bay trên đường cong thoai thoải của ngọn đồi chè bao la, bắt chọn khoảnh khắc ngoạn mục của thiên nhiên, tất cả những niềm yêu thương đôn hậu con người Thái Nguyên hằng ấp ủ. Trên hành trình khám phá thiên đường sống mới, bên dòng sông Cầu thơ mộng, ta tìm thấy cho riêng mình một kỳ quan lộng lẫy mang tên Danco City. Biểu tượng sống kinh điển giữa tâm điểm thịnh vượng, Danco City được thiết kế lấy cảm hứng từ ký ức hoàng kim của cung điện Versailles tráng lệ, cực phẩm thượng hạng trao tặng riêng cho bậc chủ nhân danh giá, mang đến không gian sống hoàn mỹ cùng hệ thống sản phẩm đa dạng khác biệt với biệt thự, shop house, nhà liên kề cùng hệ thống tiện ích chưa từng có. Hiện hữu như chiếc vương miện đẳng cấp giữa lòng Thái Nguyên, Danco City chính là một kiệt tác nghệ thuật được kỳ công xây dựng. Dạo bước trên những cung đường thơ mộng tại Danco City là hành trình vượt không gian và thời gian, trở về với kỷ nguyên vàng son của châu Âu phồn hoa, nơi những nét kiến trúc cổ điển quý tộc ẩn hiện ngay trong lối thiết kế hiện đại ấn tượng. Không chỉ là một kiệt tác độc bản, Danco City còn là nơi khởi đầu cho cuộc sống đẳng cấp và giàu trải nghiệm. Một thiên đường mua sắm bất tận đưa ta chạm đến tầm cao mới về phong cách sống thời thượng. Khi sự xa xỉ, phồn hoa đã vượt ra khỏi mọi giới hạn thông thường của giới thượng lưu, tận hưởng nhịp sống sôi động cùng những giá trị tiên phong lần đầu tiên xuất hiện tại Thái Nguyên. Với hệ thống trên 88 dịch vụ, tiện ích đẳng cấp và cảnh quan xanh, sống đúng điệu để biết nâng niu chính mình, trong phút giây rèn luyện hăng say, trong những khoảng lặng an lành, lắng nghe thanh âm bình yên giữa lòng phố thị, sống chậm lại để trân quý nụ cười thơ trẻ, sở hữu riêng mình một đỉnh trời rộng mở bên bến du thuyền Monaco sang trọng, buông lơi những bộn bề thường nhật trên hồ mắt rồng mênh mông. Sống tinh tế để hiểu rằng mỗi căn biệt thự tại Danco City không chỉ là nơi để ở mà còn là một dấu ấn kiến trúc, niềm tự hào vô giá của mỗi chủ nhân. Sống khác biệt, rực rỡ và tiên phong, tự hào là cư dân Danco City khi bước qua cổng chào tráng lệ rộng 5.000 m², sải chân đầy kiêu hãnh trên quảng trường ánh sáng và trở thành một phần của cộng đồng tinh hoa Thái Nguyên. Choáng ngợp trước vẻ lộng lẫy của quảng trường Victoria, một trong những quảng trường lớn nhất Việt Nam. Dành riêng một khắc tĩnh lặng, chiêm ngưỡng tháp biểu tượng Victory cao 42 m, tỏa sáng như ngọn hải đăng trong đêm, dẫn lối về trái tim khu đô thị, trái tim của Thái Nguyên. Danco City, nơi ánh sáng không bao giờ tắt. Và ở đó, lưu giữ dấu ấn văn hóa riêng biệt của một Thái Nguyên đệ nhất danh trà giàu bản sắc, vừa lung linh màu sắc hiện đại với lễ hội sôi động trên phố đi bộ Jerome cùng đại lộ Champs-Élysées. Nơi đây không chỉ là đại lộ mua sắm sầm uất nhất Thái Nguyên mà còn là chiếc nôi văn hóa nghệ thuật,
cho ta những trải nghiệm không thể nào quên. Viết nên một ngày trọn vẹn cùng màn trình diễn nhạc nước huyền ảo The Harmony với công nghệ trình diễn hiện đại nhất Việt Nam, nơi ánh sáng, âm nhạc và nước ngân lên vũ khúc tráng lệ của kỷ nguyên hoàng kim. Mở ra một hành trình mới với những niềm vui bất tận. Danco City, đẳng cấp châu Âu, khởi đầu thịnh vượng. Một sản phẩm của Danco Group, hotline 1900 3135.